Cảm ơn Kale đã gửi sản phẩm cho mình review. Đây là Switch Kale Box Summer. Đây là một Switch clicky, có cấu tạo top làm bằng PC, stem palm và bot bằng PC. Lò xo với lực nhấn bottom out 55g, tổng hành trình 3,6mm. Switch vẫn sử dụng cấu trúc click bar để mang lại cảm nhận âm thanh cả hai chiều lên và xuống. Với housing màu xanh nhạt trong suốt, việc tản LED khá tốt, tuy nhiên sẽ hơi lệch màu với các LED đơn sắc. Cảm nhận về âm thanh theo mình rất giòn, đã tai, âm to đặc trưng, mang lại cảm giác của máy đánh chữ thời xưa. Anh em đã sử dụng qua Kale Box Summer này chưa? Cảm nghĩ của anh em thế nào? Để lại bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Và mình là Switches Review. Hẹn gặp anh em ở những video tiếp theo.